Đại dương có lẽ là nơi bí ẩn nhất trên toàn bộ trái đất. Vì sao lại nói như vậy? Bởi vì đại dương chiếm tới 71% tổng diện tích bề mặt trái đất. Và cho đến thời điểm hiện tại, con người mới chỉ khám phá được khoảng 5% đại dương. 95% còn lại có thể ẩn chứa bất kỳ điều chưa biết nào, vượt xa trí tưởng tượng của nhân loại. Hôm nay, tôi sẽ dẫn các bạn lặn sâu vào vùng đại dương bí ẩn nhất để khám phá một sinh vật cổ đại khiến người ta vô cùng bất an. Trước tiên, chúng ta sẽ lặn xuống vùng biển sâu, nằm dưới lớp băng lạnh giá của Bắc Cực. Tại đây, bạn sẽ thấy một sinh vật khổng lồ đang chậm rãi bơi trong làn nước tối tăm. Đó chính là nhân vật chính của chúng ta hôm nay, cá mập Greenland, còn được gọi là cá mập ngủ Greenland. Là loài cá có kích thước lớn nhất Bắc băng dương, cá mập Greenland cũng là một trong những loài cá mập to lớn và bí ẩn nhất trên trái đất. Những ngư dân từng nhìn thấy chúng đều gọi chúng là bóng ma. Biệt danh này xuất phát từ những chuyển động chậm chạp cùng đôi mắt nhợt nhạt gần như vô hồn của chúng. Tên gọi cá mập ngủ Greenland cũng bắt nguồn từ đặc điểm đó. Và điều khiến người ta khó chịu nhất chính là đôi mắt của chúng. Bởi mắt chúng thường xuyên bị ký sinh bởi một loài sinh vật trông giống giun thuộc nhóm giáp xác chân trèo. Những ký sinh trùng này cứ lủng lẳng bám trên mắt của chúng, rất dễ nhận thấy và trông vô cùng khó chịu. Được rồi, không nói dài dòng nữa, giờ chúng ta chính thức bắt đầu hành trình khám phá. Dọc theo vùng ven biển của vòng Bắc Cực, những thợ săn Inuit lớn tuổi luôn nhắc nhở thế hệ trẻ nhất định phải tránh xa những bóng ma xám trôi nổi trên mặt nước. Đó chính là cách gọi cổ xưa nhất của họ dành cho cá mập Greenland. Cũng là lần gặp gỡ đầu tiên giữa con người và sinh vật này. Khi ấy, người Inuit tuy chưa dùng ngôn ngữ khoa học để định danh nó, nhưng qua kinh nghiệm truyền đời, họ đã khắc ghi những hiểu biết sinh tồn liên quan đến loài cá mập này. Điều đầu tiên là thịt của nó có độc. Chó kéo xe của họ sau khi ăn thịt này đã lên cơn co giật dữ dội. Thứ hai, xương hàm của nó cực kỳ sắc bén, có thể dùng để chế tạo công cụ cắt da và thịt các loài thú biển. Cuối cùng là việc trên mắt nó luôn treo lủng lẳng những con hải trùng, khi bơi trông như sứ giả được phái lên từ cõi âm. Còn việc cá mập Greenland thực sự được giới khoa học chú ý tới thì phải bắt đầu từ thời đại đại hàng hải của thế kỷ 18. Vào năm 1776, nhà tự nhiên học người Na Uy Otto Friedrich Müller đã ghi chép trong nhật ký khảo sát Bắc Đại Tây Dương về một loài cá mập có kích thước khổng lồ với làn da màu xám xanh. Lưu ý rằng Müller này không phải là nhà vi khuẩn học cùng tên, xin đừng nhầm lẫn. Dựa trên môi trường sống của loài cá mập này, khi đó ông tạm thời đặt tên cho nó là cá mập Bắc Cực. Và trong phần mô tả ghi chép, ông viết rằng chiều dài cơ thể của nó vượt quá 6 mét, làn da thô ráp, trên mắt còn có vật lạ, tốc độ bơi chậm chạp như một ông lão 80 tuổi. Đoạn mô tả này chính là tư liệu ghi chép bằng văn bản đầu tiên của giới khoa học về cá mập Greenland. Tuy nhiên, nó chỉ dừng lại ở những mô tả sơ lược về hình thái và môi trường sống, còn nguồn gốc độc tính, bí mật về tuổi thọ được phát hiện sau này, thậm chí cả vai trò sinh thái thực sự của nó vẫn còn ẩn sâu trong bóng tối vô tận dưới lớp băng Bắc Cực. Tất cả đã trở thành những bí ẩn chưa có lời giải của thời đại đó. Tuy nhiên, cùng với sự phát triển của sinh học biển, sang thế kỷ 19, các nhà khoa học bắt đầu thử tiến hành phân loại loài một cách chính thức đối với cá mập Greenland. Nhà động vật học người Đan Mạch John Reinhardt sau khi giải phẫu một cá thể cá mập Greenland bị mắc cạn đã phát hiện nó có sự khác biệt rõ rệt so với tất cả các loài cá mập đã biết. Chẳng hạn như các vân tăng trưởng trên đốt sống của nó khác với những loài cá mập khác, gan chiếm tới 1/4 trọng lượng cơ thể và trong cơ thể còn chứa nồng độ ure rất cao. Vào năm 1827, John Reinhardt chính thức đặt tên khoa học cho loài này là Somniosus microcephalus. Tên gọi này có nghĩa là cá mập ngủ, loài đầu nhỏ. Danh pháp này vừa chỉ rõ tập tính vận động chậm chạp của nó, vừa mô tả tỷ lệ đặc trưng giữa phần đầu và cơ thể đồ sộ. Cách đặt tên này cũng trở thành nền tảng quan trọng cho định nghĩa khoa học về cá mập Greenland. Tuy vậy, những vấn đề cốt lõi xoay quanh cá mập Greenland vẫn chưa được giải đáp. Chẳng hạn như, vì sao một loài cá mập trông có vẻ vụng về như vậy lại có thể chiếm vị trí kẻ săn mồi đỉnh cao trong vùng biển sâu Bắc Cực? Những nghiên cứu mang tính đột phá thực sự chỉ xuất hiện vào thế kỷ 20. Năm 1936, các nhà khoa học của Viện Nghiên cứu Hải dương Iceland đã tiến hành một thí nghiệm tưởng chừng rất bình thường. Nhưng kết quả thu được lại khiến cả thế giới sửng sốt. Họ gắn một thẻ kim loại lên một cá thể cá mập Greenland dài hơn 2 mét rồi thả nó trở lại biển sâu. Sau 16 năm, con cá mập này lại bị bắt được một lần nữa. Điều gây chấn động là chiều dài cơ thể của nó chỉ tăng thêm đúng 9 cm. Con số này khiến tất cả mọi người hoàn toàn sững sờ. Nếu tính theo tốc độ tăng trưởng này, một cá thể cá mập Greenland dài 6 mét chẳng phải sẽ cần tới hơn 1.000 năm để đạt được kích thước đó hay sao? Tuy nhiên, vào thời điểm ấy, giả thuyết này vẫn thiếu bằng chứng trực tiếp.
Vì thế, nó từng bị nhiều nhà khoa học cho rằng chỉ là ảo tưởng của vùng ven biển Bắc Cực. Mãi cho đến năm 2016, nhóm nghiên cứu của Đại học Copenhagen mới mang đến một phát hiện mang tính đảo lộn. Họ sử dụng kỹ thuật định tuổi bằng carbon 14 trên thủy tinh thể mắt để kiểm tra 28 cá thể cá mập Greenland. Kết quả cho thấy, cá thể lớn nhất trong số đó có tuổi đời ít nhất là 272 năm và tuổi tối đa thậm chí có thể lên tới 512 năm. Nghiên cứu này không chỉ đưa cá mập Greenland vào sách giáo khoa với danh xưng động vật có xương sống thọ nhất trái đất, mà còn khiến con người phải nhìn nhận lại nhịp độ sinh trưởng của loài sinh vật này. Mỗi năm, chúng chỉ tăng trưởng khoảng 1 cm. Riêng việc đạt tới độ trưởng thành sinh dục cũng đã cần khoảng 156 năm. Trời đất ơi, chẳng lẽ thời gian đã bị bấm nút quay chậm trên cơ thể của nó sao? Đồng thời, những định nghĩa khác về cá mập Greenland cũng liên tục được điều chỉnh lại. Trước đây, giới khoa học từng cho rằng chúng chỉ là những kẻ dọn rác của biển sâu, chủ yếu ăn xác thối. Thế nhưng, các nghiên cứu sinh của Đại học Windsor thông qua thẻ theo dõi vệ tinh đã phát hiện rằng loài cá mập này sở hữu khứu giác cực kỳ nhạy bén, cùng khả năng cảm nhận điện trường, có thể âm thầm phục kích những con hải cẩu đang ngủ trong nước và là kẻ săn mồi chủ động thực thụ. Bí ẩn về độc tính của chúng cũng dần được làm sáng tỏ thông qua các phân tích hóa học. Trong cơ thể chúng tồn tại nồng độ cao của oxy trimethylamine, giúp chống chịu áp suất cực lớn và nhiệt độ thấp của biển sâu. Tuy nhiên, mọi lợi thế đều đi kèm mặt trái. Đó là thịt của chúng, khi vào cơ thể các loài động vật khác, sẽ bị chuyển hóa thành trimethylamine độc hại. Điều này cũng mang lại cơ sở khoa học cho khái niệm cá mập độc. Ngay cả loài ký sinh trùng bám trên mắt của chúng cũng đã được xác nhận là một loài giáp xác chân trèo mang tên Omatocoita elongata. Mối quan hệ ký sinh này không đơn thuần chỉ gây hại một chiều. Một số nghiên cứu cho rằng những ký sinh trùng này có thể giúp cá mập Greenland thu hút con mồi, qua đó mang lại cho cá mập Greenland một lợi thế sinh tồn đầy kỳ lạ. Sau khi tìm hiểu xong hành trình được phát hiện của loài này, tiếp theo chúng ta sẽ đi sâu tìm hiểu những đặc điểm của chúng cùng các bằng chứng thực nghiệm liên quan. Những ngư dân địa phương sinh sống trong khu vực phân bố của cá mập Greenland, nếu chẳng may bắt được cá mập Greenland, họ chắc chắn sẽ lập tức tránh xa, bởi trên cơ thể cá mập Greenland tỏa ra mùi khai nồng nặc của nước tiểu. Tất nhiên, con người rất hiếm khi chủ động đánh bắt chúng, bởi lẽ thịt của loài này có độc, nhưng chó kéo xe thì không hề biết điều đó. Nếu chó kéo xe vô tình ăn phải một lượng lớn thịt cá mập Greenland, chúng sẽ rơi vào trạng thái giống như say rượu, và tình trạng này cực kỳ nguy hiểm. Những con chó bị ngộ độc sẽ xuất hiện các triệu chứng như chảy nước dãi không ngừng, nôn mửa, tiêu chảy cấp tính, co giật và cuối cùng thường không tránh khỏi cái chết. Thế nhưng, sự kỳ lạ của cá mập Greenland không chỉ dừng lại ở ngoại hình dị thường và độc tính của thịt. Chúng dường như là một loài sinh vật vượt ngoài mọi quy luật thông thường, khó có thể xếp chung với các loài khác. Dù tốc độ bơi của chúng chỉ vào khoảng 2 km/h, nhưng vẫn giữ vị trí kẻ săn mồi đỉnh cao trong hệ sinh thái nơi chúng sinh sống. Hơn nữa, chúng còn là loài cá mập duy nhất có thể sinh sống quanh năm trong vùng biển băng giá của Bắc Cực và thậm chí còn có thể cư trú ở vùng biển sâu hơn 2.000 mét. Nơi đó, nhiệt độ nước biển thấp nhất có thể xuống tới âm 2 độ C. Như đã đề cập trước đó, cá mập Greenland có tuổi thọ cực kỳ dài, gọi chúng là những sinh linh cổ xưa hoàn toàn không hề quá lời. Một số cá mập Greenland hiện vẫn đang sinh sống trong đại dương, có thể đã tồn tại từ trước khi Columbus phát hiện ra châu Mỹ, thậm chí còn sớm hơn cả thời điểm Michelangelo vẽ trần nhà Nguyện Sistine. Vào thời điểm đó, đế chế Aztec và đế chế Inca vẫn đang ở thời kỳ hưng thịnh. Suốt hàng trăm năm, những bí ẩn xoay quanh cá mập Greenland vẫn bị đóng băng trong vùng biển sâu Bắc Cực và không ai hay biết. Nhưng ngày nay, tấm màn bí ẩn ấy đang dần được vén lên. Cá mập Greenland thuộc nhóm cá mập có kích thước rất lớn. Chiều dài cơ thể của chúng thường vào khoảng 6 đến 7 mét, tương đương với chiều dài của một chiếc xe buýt. Trọng lượng tối đa có thể đạt tới 1.000 kg, không thua kém nhiều so với cá mập trắng lớn. Thế nhưng, tập tính sinh hoạt của hai loài này lại hoàn toàn trái ngược nhau. Cá mập trắng lớn nổi tiếng với sức bùng nổ mạnh mẽ và tốc độ bơi cực nhanh, với vận tốc tối đa có thể đạt tới 50 km/h. Trong khi đó, tốc độ bơi tối đa của cá mập Greenland chỉ khoảng 2,9 km/h. Chúng chủ yếu sinh sống ở các vùng biển thuộc Bắc Đại Tây Dương và Bắc Băng Dương, đôi khi cũng xuất hiện ở những khu vực xa hơn về phía Nam. Trước đây, thậm chí từng có một cá thể cá mập Greenland được phát hiện ở vùng biển Caribe, nhưng rất rõ ràng nó đã bị lạc đường giữa đại dương. Điều khó hiểu là, dù di chuyển chậm chạp như vậy, thực đơn của cá mập Greenland không chỉ có các loài cá như cá tuyết, mà còn bao gồm cả hải cẩu, những loài động vật có vú biển vô cùng nhanh nhẹn. Điều này khiến nhiều người cảm thấy khó lý giải. Có một giả thuyết cho rằng cá mập Greenland có thể chỉ tấn công hải cẩu khi chúng đang ngủ say dưới nước. Bởi xét cho cùng, đối với hải cẩu,
gấu Bắc Cực mới là kẻ thù nguy hiểm nhất của chúng. Vì thế, ngủ trên băng vẫn không an toàn bằng ngủ dưới nước. Nhưng điều này lại vô tình tạo cơ hội cho cá mập Greenland với khứu giác nhạy bén ra tay. Mặc dù khi hải cẩu phát hiện ra nguy hiểm, tốc độ bơi của chúng hoàn toàn vượt trội so với cá mập Greenland, nhưng đừng quên rằng chính sự chậm chạp của cá mập Greenland lại giúp nó ẩn mình một cách hoàn hảo. Tuy vậy, hiện nay giả thuyết này vẫn chưa có đủ bằng chứng để xác thực. Vì thế, nó vẫn đang trong giai đoạn nghiên cứu. Hiện tại, một số nhóm nghiên cứu đang gắn thẻ theo dõi lên càng nhiều cá mập Greenland càng tốt. Những thẻ theo dõi này có thể thu thập từ 16 đến 100 bộ dữ liệu mỗi giây. Các dữ liệu này bao gồm gia tốc 3 chiều, nhiệt độ nước, độ sâu và nhiều thông tin khác. Một số thẻ thế hệ mới còn được tích hợp sonar và cảm biến thủy âm. Khi các loài động vật có vú dưới biển hoạt động, chúng sẽ phát ra những âm thanh rất đặc trưng. Nhờ các thiết bị này, các nhà nghiên cứu có thể ghi nhận rõ ràng âm thanh của cá voi và cả hải cẩu. Sau đó, bằng cách kết hợp những âm thanh này với dữ liệu gia tốc do thẻ ghi lại, họ có thể suy đoán hành vi của cá mập Greenland khi hải cẩu hoặc cá voi xuất hiện ở gần đó. Từ đó, xác định liệu chúng đang săn mồi sống hay chỉ ăn xác thối. Lực cắn của cá mập Greenland được xem là độc nhất vô nhị. Nếu không thể nuốt trọn con mồi, hàm răng của chúng sẽ hoạt động như một chiếc máy đục khổng lồ. Người ta từng phát hiện trên cơ thể một số cá voi nhỏ xuất hiện những mảng thịt lớn bị khoét tròn một cách bất thường. Trong khi đó, các mảnh thức ăn còn sót lại trong dạ dày cá mập Greenland đôi khi cũng có hình dạng tròn rất đều. Điều này bắt nguồn từ cấu trúc răng đặc biệt của chúng. Hình dạng răng ở hàm trên và hàm dưới khác biệt rõ rệt. Răng hàm trên nhỏ và nhọn, trong khi răng hàm dưới lại rộng và vuông, sắc bén như lưỡi dao. Như đã đề cập trước đó, người Inuit trong quá khứ thường sử dụng xương hàm của cá mập Greenland để chế tạo công cụ cắt. Tuy nhiên, việc cá mập Greenland có thể săn được hải cẩu vẫn là điều khiến nhiều người khó hiểu, bởi đôi mắt của chúng gần như đã rơi vào trạng thái mù lòa. Lúc này, chúng ta phải nhắc tới loài ký sinh trùng bám trên mắt của chúng, đó chính là Omatocoita elongata. Vậy tại sao loài ký sinh trùng này lại chọn ký sinh ở vùng mắt? Điều này có thể là do làn da của cá mập Greenland cực kỳ thô ráp, thậm chí còn thô hơn cả lớp da sần như giấy nhám của nhiều loài cá mập khác. Trong khi đó, vùng mắt lại là một trong số ít những bộ phận mềm mại trên cơ thể của chúng. Điều này đã tạo cơ hội thuận lợi cho ký sinh trùng xâm nhập. Hơn nữa, hiện tượng ký sinh này cực kỳ phổ biến trong quần thể cá mập Greenland, gần như là điều không thể tránh khỏi. Một nghiên cứu đã tiến hành khảo sát hơn 1.500 cá thể cá mập Greenland và kết quả cho thấy 98% số cá thể đều bị loài ký sinh trùng này bám vào. Các nhà khoa học còn phát hiện rằng ký sinh trùng gây tổn thương nghiêm trọng đến giác mạc của cá mập Greenland, khiến thị lực của chúng gần như bị mất hoàn toàn, chỉ còn có thể cảm nhận ánh sáng yếu và những hình ảnh mờ nhạt. Tuy nhiên, thị lực kém không hề ảnh hưởng đến khả năng sinh tồn của cá mập Greenland, bởi chúng không phụ thuộc vào thị giác để sống sót, mà dựa vào các giác quan khác để bù đắp cho sự khiếm khuyết này. Nếu quan sát kỹ, bạn sẽ thấy khuôn mặt của cá mập Greenland chi chít những chấm đen li ti. Đó chính là các ống Lorenzini, một cơ quan cảm giác mà mọi loài cá mập đều sở hữu. Những lỗ nhỏ này phân bố chủ yếu quanh vùng miệng, phần mõm và trên đỉnh đầu, bên trong chứa đầy gieo dẫn điện. Ở đáy mỗi ống là các tế bào lông cảm thụ xếp dày đặc. Khi sinh vật xung quanh hoạt động tạo ra sự thay đổi điện trường, những tế bào này sẽ cảm nhận tín hiệu và truyền qua lớp gel, từ đó kích thích hệ thần kinh trong não của cá mập, giúp chúng nhận biết sự hiện diện của sinh vật sống. Tuy nhiên, khả năng cảm nhận điện trường này chỉ phát huy tác dụng ở thời điểm cuối cùng trước khi tấn công, và phạm vi hiệu quả chỉ vào khoảng 1 mét. Khi cần phát hiện con mồi ở khoảng cách xa hơn, cá mập Greenland sẽ phải dựa vào khứu giác cực kỳ nhạy bén của mình. Lỗ mũi của chúng rất lớn và kết nối trực tiếp với các hành khứu trong khoang mũi. Hành khứu là một cơ quan cảm giác có cấu trúc nhiều nếp gấp dày đặc, đồng thời cũng là công cụ khứu giác chính của các loài cá. Mặc dù bộ não của cá mập Greenland xét theo tỷ lệ cơ thể thuộc loại nhỏ trong số các loài cá mập, nhưng phần hành khứu đảm nhiệm xử lý mùi lại phát triển vượt trội so với phần lớn các loài khác. Điều này cho thấy khứu giác là giác quan mà chúng phụ thuộc nhiều nhất. Dưới sự dẫn dắt của khứu giác, phạm vi hoạt động của cá mập Greenland trở nên vô cùng rộng lớn. Một nghiên cứu đã theo dõi chúng trong suốt 11 tháng và phát hiện rằng các cá thể tham gia nghiên cứu đều di chuyển ít nhất hơn 300 km. Một số cá thể thậm chí còn bơi được quãng đường trên 1.600 km. Độ sâu hoạt động của chúng đều vượt quá 1.800 m. Ngoài ra, một số nghiên cứu khác còn cho thấy gần khu vực sống núi giữa Đại Tây Dương từng phát hiện cá mập Greenland xuất hiện ở độ sâu 2.909 m. Độ sâu này đã thuộc về tầng biển sâu trung gian, còn được gọi là vùng nửa đêm. Nơi đây quanh năm không hề có ánh sáng mặt trời và áp suất thì lớn đến mức đáng kinh ngạc. Như chúng ta đều biết, cứ mỗi khi độ sâu của nước biển tăng thêm 10 m,
áp suất sẽ tăng thêm một khí quyển. Điều đó có nghĩa là ở độ sâu khoảng 2.900m, áp suất đã gấp 290 lần so với mực nước biển. Nếu con người ở trong môi trường như vậy, cơ thể sẽ bị nghiền nát gần như ngay lập tức. Sở dĩ cá mập Greenland có thể tự do di chuyển ở các độ sâu khác nhau, mấu chốt nằm ở cách chúng điều chỉnh lực nổi khác với nhiều loài cá khác. Đa số cá sử dụng bong bóng cá để điều chỉnh lực nổi. Điều này khiến các loài cá biển sâu khi bị kéo lên mặt nước, do áp suất bên ngoài giảm đột ngột, bong bóng cá phồng lên và làm nội tạng bị đẩy lộ ra ngoài. Còn cá mập thì khác, chúng không có bong bóng cá. Thay vào đó, chúng dựa vào lá gan khổng lồ giàu chất béo để điều chỉnh lực nổi. Gan chịu ảnh hưởng của áp suất nhỏ hơn rất nhiều so với bong bóng cá, nhờ đó giúp cá mập Greenland có thể dễ dàng hoạt động ở các độ sâu khác nhau của đại dương. Tuy nhiên, chỉ riêng việc không có bong bóng cá vẫn chưa đủ để giúp chúng chống chịu môi trường khắc nghiệt của biển sâu. Áp suất cực cao ở biển sâu có thể phá vỡ tính ổn định của các phân tử nước, đồng thời khiến protein bị giãn cấu trúc do nước xâm nhập. Vì vậy, ngay cả các loài cá không có khoang khí, chức năng tế bào của chúng vẫn có thể bị tổn hại. Bên cạnh đó, nhiệt độ cực thấp của biển sâu Bắc Cực cũng là một mối đe dọa nghiêm trọng. Nước biển ở đây do có độ mặn cao nên điểm đóng băng bị hạ thấp. Dù ở nhiệt độ âm 2 độ C vẫn duy trì trạng thái lỏng, nhưng mức nhiệt này đủ để phá hủy mô và cấu trúc protein của phần lớn các loài động vật. Nếu không có cơ chế bảo vệ đặc biệt, ngay cả những protein có khả năng chịu lạnh rất cao cũng không thể hoạt động bình thường. Thế nhưng, những sinh vật biển sâu như cá mập Greenland lại sở hữu cách thích nghi riêng. Đó là việc trong cơ thể chúng chứa hàm lượng lớn oxy D, trimethylamine. Hợp chất này tồn tại phổ biến trong cơ thể nhiều loài cá biển và nhuyễn thể. Bên trong tế bào, nó hoạt động như một lớp lá chắn bảo vệ. Nó vừa có thể ổn định các phân tử nước, ngăn protein bị ép biến dạng trong môi trường áp suất cao, đồng thời duy trì cấu trúc gấp nếp của protein, không để chúng mất hoạt tính trong điều kiện nhiệt độ thấp. Về mặt lý thuyết, hàm lượng oxy D trimethylamine trong cơ thể sinh vật biển càng cao, khả năng chống chịu áp suất lớn và nhiệt độ thấp càng mạnh. Trong cơ thể cá mập Greenland và loài họ hàng gần của nó là cá nhám gai, hàm lượng oxy D trimethylamine thuộc nhóm cao trong số các sinh vật đã được biết đến. Như đã đề cập trước đó, chính oxy D trimethylamine là nguyên nhân khiến thịt cá mập Greenland có độc tính. Khi được ăn vào, chất này sẽ bị chuyển hóa trong cơ thể thành trimethylamine, từ đó gây ra các triệu chứng ngộ độc. Đồng thời, oxy D trimethylamine còn có thể ức chế hiện tượng protein bị biến dạng do ure gây ra. Trong cơ thể cá mập Greenland còn tích trữ một lượng lớn ure để duy trì cân bằng áp suất thẩm thấu, giúp chúng không bị mất nước trong môi trường nước biển. Chính lượng ure này là nguyên nhân khiến cơ thể chúng tỏa ra mùi khai nồng. Cấu trúc protein ổn định, áp suất thẩm thấu cân bằng cùng với khả năng cảm nhận hóa học và cảm nhận điện trường nhạy bén đã giúp cá mập Greenland có thể an nhiên sinh tồn trong biển sâu suốt hàng trăm năm. Như chúng ta đã nói trước đó, cá mập Greenland không chỉ có tuổi thọ cực kỳ dài mà tốc độ sinh trưởng cũng vô cùng chậm chạp. Nhịp độ sinh trưởng chậm này bắt nguồn từ quá trình trao đổi chất trì trệ của chúng. Khi tốc độ trao đổi chất thấp, quá trình tiêu hao năng lượng của cơ thể cũng diễn ra chậm hơn. Các phản ứng oxy hóa gây stress và tổn thương tế bào vì thế cũng giảm đi. Mức độ hao mòn của các cơ quan và mô trong cơ thể cũng theo đó mà suy giảm. Đây cũng chính là yếu tố then chốt giúp chúng làm chậm quá trình lão hóa. Trong tự nhiên, quy luật này thực ra không hề hiếm gặp. Ví dụ như cá voi đầu cong Bắc Cực, loài cũng sinh sống tại vùng Bắc Cực, có tốc độ trao đổi chất khá chậm và tuổi thọ có thể lên tới 200 năm. Rùa cạn Galapagos, để thích nghi với môi trường sống khan hiếm tài nguyên, cũng có tốc độ trao đổi chất thấp với tuổi thọ đạt khoảng 100 đến 200 năm. Ngay cả loài gặm nhấm nhỏ bé như chuột chũi trần, do thích nghi với môi trường dưới lòng đất thiếu oxy, cũng có tốc độ trao đổi chất chậm và tuổi thọ có thể đạt tới 30 năm. Điều này là cực kỳ hiếm gặp trong nhóm động vật gặm nhấm. Để tiếp tục tìm hiểu sâu hơn cơ chế trường thọ của cá mập Greenland, các nhà khoa học đã tiến hành giải trình tự bộ gen của loài này. Và kết quả thu được vô cùng đáng kinh ngạc. Bộ gen của cá mập Greenland chứa khoảng 6,5 tỷ cặp base, gấp hơn 2 lần bộ gen của con người, và hiện là bộ gen lớn nhất từng được giải trình tự ở các loài cá mập. Đặc biệt hơn nữa, hơn 60% bộ gen của chúng là các yếu tố chuyển vị, hay còn gọi là gen nhảy. Những gen này có khả năng di chuyển vị trí trong bộ gen, dễ gây ra đột biến, thậm chí dẫn đến sự phát sinh bệnh tật. Thế nhưng điều bất ngờ là trong cơ thể loài cá mập Greenland sống thọ lại chứa hàm lượng lớn loại gen này. Các nhà nghiên cứu suy đoán rằng cá mập Greenland có thể tận dụng cơ chế của gen nhảy để sao chép thêm nhiều gen có lợi tham gia vào quá trình sửa chữa ADN, từ đó chống lại ung thư và các bệnh nguy hiểm khác. Tuy nhiên, giả thuyết này hiện vẫn chưa được chứng minh hoàn toàn.
Trong thời gian tới, các nhà khoa học dự định so sánh bộ gen của cá mập Greenland với loài họ hàng gần của nó là cá mập ngủ Thái Bình Dương để tiếp tục khám phá bí mật trường thọ của chúng. Cá mập ngủ Thái Bình Dương có ngoại hình và tập tính rất giống cá mập Greenland, nhưng tuổi thọ lại ngắn hơn nhiều. Sự khác biệt này có thể sẽ mang lại những manh mối quan trọng cho các nghiên cứu tiếp theo. Thực tế, khả năng sống thọ của cá mập Greenland không chỉ đến từ cơ chế sinh lý nội tại mà còn liên quan mật thiết đến môi trường sinh tồn của chúng. Thông thường, nếu một loài động vật phải đối mặt với nhiều mối đe dọa từ môi trường bên ngoài như thường xuyên gặp kẻ săn mồi hoặc dịch bệnh, chúng buộc phải sinh trưởng nhanh và sinh sản sớm để đảm bảo sự duy trì của quần thể. Trong khi đó, cá mập Greenland hầu như không có thiên địch, cũng rất ít khi chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh, áp lực sinh tồn từ môi trường bên ngoài là cực kỳ thấp. Vì vậy, chúng không cần phải vội vàng sinh sản, nhịp độ sinh trưởng và phát triển trở nên vô cùng chậm chạp và tuổi thọ theo đó cũng được kéo dài đáng kể. Đối với cá mập Greenland, gánh nặng lớn nhất có lẽ chính là sự trôi chảy không ngừng của thời gian. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusick duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.